Chú nai Bambi ngây thơ trong chuyện cổ tích, giờ đây lại hóa thân thành kẻ đồ tể khát máu. Nó dùng gạc đâm xuyên qua cột sống con người, biến cả khu rừng thành địa ngục trần gian. Thế nhưng, không ai ngờ được, kẻ đầu sỏ gây ra thảm kịch này lại chính là con người. Chào mừng các bạn đến với bộ phim năm 2025, phá nát tuổi thơ mới ra mắt, Chú nai Bambi. Nữ chính Erlai chuẩn bị đưa con trai Ghim đến nhà bà ngoại để dự tiệc lễ tạ ơn. Tuần trước, chồng cô nói là đi công tác, kết quả là mấy ngày nay bật vô âm tín. Cô định nhân cơ hội tụ họp này để nói chuyện rõ ràng với chồng. Bà ngoại mấy năm nay sống trong rừng sâu núi thẳm. Trời đã tối mịt mà vẫn chưa đến nơi. Tài xế taxi trong lòng phàn nàn, đầu óc chỉ nghĩ xem nên tăng giá thế nào mà không để ý con nai khổng lồ xuất hiện phía trước. Chiếc xe bị cặp gạc cứng như thép hất văng ra lề đường. Ba người Erla không bị thương nặng, nhưng họ không thể vui mừng nổi. Con nai khổng lồ gây tai nạn không hề rời đi, ngược lại, như bị kích động, nó dùng móng guốc to lớn điên cuồng dẫm đạp lên chiếc xe. Cơ thể đáng thương của người tài xế bị kẹt trên ghế. Sự biến dạng tạo ra một lực ép khiến ông la hét thảm thiết. Erla nhận ra ở lại trong xe chắc chắn sẽ gặp họa. Vì vậy, cô nhân cơ hội dẫn con trai phá cửa sổ xe và trốn thoát. Hai mẹ con khó khăn lắm mới chạy được đến nhà bà. Ghim thấy hai người chú đã đến, nhưng không thấy bóng dáng của bố đâu. Bà ngoại vẫn như trước đây, luôn thích vẽ vời những thứ bí ẩn. Erla vẫn còn hoảng sợ, kể lại vụ tai nạn lúc trước. Mặc dù mọi người đều cảm thấy khó tin, nhưng vết thương trên người họ là thật. Erla định báo cảnh sát, nhưng ở nơi hoang dã này không có chút tín hiệu nào. Người bác cả tốt bụng quyết định đến hiện trường xem sao, biết đâu người tài xế vẫn còn cứu được. Cùng lúc đó, ba người đàn ông cầm súng đến hiện trường vụ tai nạn. Trông họ không giống như đến để cứu người, mà lại đang tìm kiếm thứ gì đó xung quanh. Không lâu sau, họ nhặt được điện thoại của Erla, trên đó có địa chỉ nhà bà của Ghim. Ngay khi họ định quay lại xe, phía trước đột nhiên có tiếng động nhỏ. Người đàn ông da màu giơ súng lên nhắm và không do dự bóp cò. Không ai ngờ được, người vừa bị bắn hạ lại là người bác của Ghim đến để kiểm tra vụ tai nạn. Quay lại căn nhà gỗ trong rừng, Ghim luôn cảm thấy hành vi của bà rất kỳ lạ. Người anh họ cho rằng bà bị đãng trí tuổi già. Tuy nhiên, Erla không nghĩ vậy. Làm gì có người già nào bị bệnh mà lại có thể vẽ ra những bức tranh tuyệt đẹp như vậy. Chỉ là hình ảnh cặp gạc nai trên đó khiến cô hơi rùng mình. Ghim thấy bà thường xuyên nhìn ra khoảng sân nhỏ bên ngoài. Cậu không kìm được mà hỏi, bà đang quan sát cái gì vậy à? Bất ngờ, một bóng đen lướt qua. Ghim nhìn qua cửa sổ, lại là xác của một con vật khổng lồ. Hai bà cháu còn chưa hết bàng hoàng thì trong bóng tối hiện ra một hình dáng to lớn. Ghim sợ hãi hét lên, bởi vì con nai khổng lồ đã tấn công mình lúc trước, lại tìm đến tận nhà bà. Erla vội vàng đưa hai người trốn vào phòng trong. Gia đình người chú tội nghiệp vừa hay chạm trán với con nai khổng lồ vừa xông vào. Ba người nhanh tay lẹ mắt trốn sau tủ bếp. Cô chị họ sợ đến run người, bỗng cảm thấy có chất lỏng gì đó chảy từ trên đầu xuống. Cô hét lên rồi đứng dậy, vội vàng trốn vào phòng vệ sinh nhưng không ngờ con vật đó lại tự mở được khóa. Cô chị họ muốn nhảy qua cửa sổ nhưng đã quá muộn, lưng bị gạc nai đâm mạnh vào. Ở phía bên kia, Erla đã đưa bà và bọn trẻ vào trong xe dã ngoại. Đợi gia đình người chủ đến hội họp, ngay lúc xe khởi động, mọi người đột nhiên nhận ra hình như thiếu một người. Giây tiếp theo, cô chị họ vừa khóc vừa chạy ra khỏi căn nhà gỗ. Mọi người còn chưa kịp định thần, cô chị họ đã bị gạc nai tấn công một cách dã man. Chứng kiến cảnh tượng kinh hoàng đó, người chú vội vàng nhấn ga. Không ngờ con nai khổng lồ đó lại đuổi theo. May mắn là chiếc xe dã ngoại vững chắc hơn chiếc xe còn lúc trước. Con nai khổng lồ húc mấy lần không thành, cuối cùng đành đứng lại và từ bỏ việc truy đuổi. Cùng lúc đó, ba người đàn ông cầm súng đã đến căn nhà cũ của bà. Sau khi kiểm tra, họ đoán rằng nơi này đã bị thú dữ tấn công. Họ phát hiện ra người chị họ với cơ thể bị tàn phá ở sân sau. Không thể tin được là cô ấy vẫn còn sống. Người đàn ông cầm đầu rút dao ra, giúp cô ấy kết thúc sự đau đớn. Còn phía Erla lại gặp rắc rối mới. Đường về thành phố bị một cây lớn đổ chắn ngang. Người chú suýt nữa thì suy sụp. Ông thật không nên đưa con đến đây dự tiệc. Nhưng phàn nàn thì phàn nàn, vấn đề trước mắt vẫn phải giải quyết. Người chú định dùng xe để kéo cái cây đi. Nhưng vừa buộc dây thừng vào đuôi xe thì con nai khổng lồ lại xông tới. Ghim ngồi ở ghế lái theo bản năng nhấn ga, nhưng không ngờ người chú bị đầu kia của sợi dây quấn vào mắt cá chân. Người anh họ đứng bên đường thì ngơ ngác, nhìn chiếc xe chạy ngày càng xa.
Khóe miệng cậu không ngừng run rẩy. Còn Ghim trên xe thì định đâm thẳng vào con nai. Khi khoảng cách giữa hai bên ngày càng gần, không ngờ con nai lại đột ngột xoay người một cách linh hoạt, vòng qua chiếc xe dã ngoại, rồi lao thẳng về phía người anh họ bên đường. Người anh họ sợ đến mức suýt tè ra quần, vội vàng quay người trốn vào khu rừng nhỏ. Dưới ánh trăng yếu ớt, cậu phát hiện ra con nai dường như dùng khứu giác để truy tìm con mồi. Người anh họ định lén lút rời đi, nhưng lại dẫm phải cành cây khô dưới đất. Cậu bé chỉ muốn gục ngã. Cậu lấy hết sức bình sinh mà chạy thục mạng, trượt chân một cái rồi ngã vào đống phân động vật. Anh họ cố nén sự khó chịu, thấy con nai khổng lồ đang tiến lại gần, cậu bèn úp mặt vào đống phân lần nữa. Thật bất ngờ, con nai khổng lồ chỉ ngửi một lúc rồi thật sự không tấn công. Anh họ cuối cùng cũng thoát khỏi sự truy đuổi của kẻ săn mồi, nhưng điều đó không có nghĩa là cậu đã an toàn. Xung quanh tối đen như mực, không có vật gì để làm mốc, anh họ nhanh chóng bị lạc trong rừng. Trong lúc mơ màng, cậu nghe thấy tiếng động phía trước, nhìn kỹ lại thì ra là một con thỏ chết tiệt. Anh họ thở phào nhẹ nhõm, tức giận đá bay nó đi. Thời gian trôi qua không lâu, trong bóng tối, ngày càng nhiều con thỏ chạy ra, khi mở miệng còn để lộ ra những chiếc răng nanh sắc nhọn. Lúc này anh họ mới nhận ra có điều không ổn. Cậu vừa xin lỗi vừa từ từ lùi lại, mà không để ý đến cái bẫy thù dưới chân. Anh họ xui xẻo ngã xuống đất không thể cử động. Không biết lũ thỏ này đã trải qua chuyện gì, con nào con nấy đều hung dữ như thú hoang. Cảnh tượng đẫm máu này đã được camera trên cây quay lại rõ mồn một. Còn phía Ala cuối cùng cũng dừng xe vì bình xăng đã cạn. Xuống xe quan sát tình hình, Ala lúc này mới thấy người chú đã không qua khỏi sau khi bị kéo lê. Nhưng bây giờ không phải là lúc để đau buồn. Ghim phát hiện ra bà đã một mình đi vào trong rừng. Hai mẹ con vội vã đuổi theo, nghe thấy bà đang đứng lẩm bẩm điều gì đó. Ghim ở phía sau đốt một cây pháo sáng, lúc này mới phát hiện trên bãi cỏ đầy xương người và các bộ phận cơ thể. Hai mẹ con lạnh toát sống lưng, hóa ra họ đã vô tình đi vào xào huyệt của con nai khổng lồ. Chưa kịp làm gì thì từ xa đã vọng lại tiếng gầm gừ trầm thấp. Ala vội vàng dìu bà vào bụi cây. Cành lá tùm đã cản trở hành động của con nai. Ba người khó khăn lắm mới thoát ra được đường lớn, phía trước đột nhiên có ánh đèn xe. Họ vừa hay gặp ba người đàn ông cầm súng đang trên đường trở về. Ala và mọi người không do dự mà lên xe. Lúc này, điều quan trọng nhất là rời khỏi lãnh địa của con nai. Khoảng nửa tiếng sau, ba người đàn ông lái xe đến trước một khu nhà. Điều bất ngờ là người đàn ông đi ra chào đón lại chính là chồng của Ala. Ala vừa tức giận vừa xấu hổ, anh nói đi công tác là chạy vào khu rừng này sao? Không ngờ giọng của chồng cô còn lớn hơn, nói rằng anh ta đang làm một vụ làm ăn lớn ở đây, rồi lại trách Ala không nên đưa con đến đây. Ghim đứng ở cửa, nghe rõ một cuộc cãi vã của bố mẹ. Cậu tức giận chạy ra khỏi nhà, vừa hay thấy hai người đàn ông cầm súng khiêng một cái lồng, bên trong là một chú nai con mới sinh. Còn ở phía bên kia, Ala sau khi cãi nhau xong liền chạy vào phòng giám sát, định dùng điện thoại vệ tinh để báo cảnh sát. Gã trùm da màu đột nhiên rút súng ra, cảnh cáo Ala đừng hành động thiếu suy nghĩ. Người chồng đứng ngây ra đó, không có ý định nói giúp lời nào. Ala đành phải thỏa hiệp, trả lại điện thoại. Khi quay đầu lại, cô vô tình thấy hình ảnh trên máy tính. Cô cuối cùng cũng đoán ra mục đích của những người này. Họ muốn bắt con nai khổng lồ bị biến dị, sau đó bán với giá cao cho các tổ chức ngầm. Ba người đàn ông cầm súng lúc trước đã đi một chặng đường dài, chính là để truy tìm tung tích của con nai. Ala không ngờ chồng mình cũng tham gia vào những việc làm thất đức như vậy. Nhưng chưa kịp mắng, hai người đã phát hiện con trai Ghim đã biến mất. Lúc này, Ghim đã đi sâu vào trong rừng. Cậu nhìn thấy từ xa hai người đàn ông to con đặt chiếc lồng trên một bãi đất trống. Có vẻ như họ muốn dụ con nai khổng lồ biến dị xuất hiện. Tuy nhiên, hai người họ đã đánh giá thấp sự hung dữ của nó. Một người đàn ông đi ra lề đường giải quyết nỗi buồn, bỗng nhận ra có thứ gì đó đang đến gần. Kết quả là ngay giây tiếp theo, đầu của anh ta đã bị con nai khổng lồ tấn công chí mạng. Người đàn ông còn lại đợi mãi không thấy đồng bọn quay lại. Khi đi tìm xung quanh, anh ta nhanh chóng phát hiện ra thi thể không đầu của đồng bọn. Nhưng anh ta chưa kịp báo cáo cho cấp trên, thì trong bóng tối lóe lên một đôi mắt đỏ màu. Trong lúc hai bên đang giằng co, Ghim đã đến bên lồng sắt và cứu chú nai con bên trong. Tuy nhiên, hành động của cậu đã bị gã trùm trong phòng giám sát nhìn thấy. Khi gã vội vã chạy đến hiện trường, Ghim đã đưa chú nai con đi mất dạng. Ở phía bên kia, gã đầu trọc cầm súng vẫn đang bị con nai truy đuổi. Anh ta hoảng loạn chạy về căn cứ, vừa định lên xe tẩu thoát thì con nai đột nhiên lao tới húc vỡ cửa sổ xe. Nữ bảo vệ ở lại căn cứ thông qua camera giám sát đã thấy cái kết thảm của gã đầu trọc. Cô nhận ra con nai đang ở gần đây, nhưng chưa kịp chạy đi thì đã thấy con nai đi vào phòng. Bà của Ghim có vẻ không được minh mẫn
nét mặt bà không có chút thay đổi nào. Đột nhiên, căn phòng bên trong có tiếng động, hóa ra là nữ bảo vệ đang áp tai vào cửa nghe lén. Không ngờ ngay sau đó, cánh cửa gỗ đã bị con nai húc vỡ. Nữ bảo vệ bị dồn vào góc phòng, cô ta gầm lên rồi bóp cò súng, nhưng lại bắn trúng bình ga bên cạnh. Một vụ nổ dữ dội thắp sáng cả bầu trời đêm. Vợ chồng Ola, Ghim và gã trùm vừa hay tụ tập lại một chỗ. Gã trùm bảo Ghim giao chú nai con ra, đây là thứ mà chúng đã phải trả một cái giá rất lớn mới bắt được. Tuy nhiên, cậu bé nhất quyết không chịu, ngay cả khi bố cậu đứng bên cạnh khuyên nhủ cũng vô ích. Ngay khi gã trùm định dùng súng để cướp, thì từ xa vọng lại tiếng gầm của con nai. Không ngờ vụ nổ lúc nãy vẫn không lấy đi được mạng của nó. Thấy gã trùm muốn làm hại chú nai con nai khổng lồ không do dự mà lao đến tấn công. Gã trùm la hét thảm thiết rồi biến mất trong màn đêm. Ola để ý đến chiếc điện thoại mà gã đánh rơi. Cô muốn nhặt lên để báo cảnh sát, nhưng lại bị chồng ngăn lại. Trong lúc hai người đang đối đầu, con nai biến dị lại quay trở lại. Người chồng lập tức bỏ chạy, chỉ để lại hai mẹ con Ola ngơ ngác. Nhưng điều bất ngờ là lần này con nai không chủ động tấn công. Nó từ từ tiến lại gần Ghim. Ola ngay lập tức hiểu ý nó, cô chủ động đưa chú nai con đến trước mặt nó. Con nai biến dị hiếm khi thể hiện sự dịu dàng. Ola đứng bên cạnh cuối cùng cũng xác nhận, con nai điên cuồng trả thù con người, có lẽ chỉ là để tìm lại đứa con bị bắt đi. Tuy nhiên, điều cô không biết là khi con nai này còn rất nhỏ, mẹ của nó đã bị thợ săn hạ gục. Sau đó, do sự khai thác bừa bãi trong rừng, môi trường sống của loài nai hoang dã bị phá hủy nghiêm trọng. Gia đình nó lần lượt qua đời vì nhiều tai nạn khác nhau. Còn nó vì uống nhầm nguồn nước ô nhiễm, cơ thể dần dần bị biến dị. Điều này cũng giải thích tại sao những con thỏ nhỏ lại hung bạo như vậy. May mắn là con nai hoang dã này vẫn còn giữ lại chút thiện lương của một người mẹ. Sau khi xác nhận chú nai con không bị thương, nó định tha cho mẹ con Ola. Bỗng một tiếng súng vang lên, con nai vốn đã bị thương nặng liền ngã xuống đất. Hóa ra là gã trùm đã quay lại trả thù. Gã còn định xử lý luôn mẹ con Ola, nhưng lại bị một viên đạn găm vào đầu. Không ngờ bà ngoại đã tỉnh táo trở lại, cầm vũ khí đến hỗ trợ. Tất nhiên, kết cục của câu chuyện cũng không tha cho người chồng máu lạnh. Khi anh ta lái xe bỏ chạy, bỗng cảm thấy có thứ gì đó đang động đậy ở ghế sau. Dừng xe lại kiểm tra kỹ, một con thỏ đáng yêu đang ngồi trên vô lăng. Người đàn ông không bao giờ ngờ được, mức độ hung dữ của con vật nhỏ này lại ngang ngửa với con nai khổng lồ. Bộ phim đến đây là kết thúc. Không thể nói là kịch tính từ đầu đến cuối, nhưng cũng có thể coi là một bộ phim kinh dị theo mô típ thông thường. Bỏ qua kỹ xảo còn thô sơ, hình ảnh từ đầu đến cuối hơi quá tối, ảnh hưởng nhiều đến trải nghiệm xem phim. Nhưng bạn không thể chấp nhận điều này thì chỉ cần xem review là đủ. Thôi, hôm nay đến đây thôi nhé. Nếu các bạn yêu thích, hãy tiếp tục theo dõi. Hẹn gặp lại các bạn trong kỳ sau.